Xin chào các bạn nha. Trên tay mình đây có rất là nhiều cái mũi khoan này, mũi bắn vít, bắn tôn, nhiều kích cỡ. Đó thì các bạn biết không? Chỉ cần một cái mũi này thôi là các bạn, là nó có thể làm được công việc của những cái mũi, tất cả những mũi này luôn đó các bạn. Rất là hay, hiệu nghiệm luôn. Và đặc biệt đó các bạn, đặc biệt là khi mình sử dụng vừa khoan vừa bắn vít và vừa bắn IV nha các bạn. Thì bắn IV có những loại IV kích cỡ khác nhau như thế này. Nếu mà bình thường mình sử dụng cái mũi khoan đó các bạn, mình sử dụng mũi khoan rồi mình bắn IV thì cứ mỗi một loại IV sẽ phải một cái mũi khoan khác nhau. Như vậy thì mình sẽ rất là mất nhiều thời gian nha các bạn, phải thay mũi khoan rồi phải nó tốn cái thời gian của mình thì khi đó mình sẽ chỉ cần sử dụng một cái mũi khoan tháp như thế này thì các bạn sẽ tiết kiệm được cái thời gian và cái sự mà công sức để mình thay mũi khoan rồi thay bắn IV các loại. Nói chung các bạn tiết kiệm được rất là nhiều thời gian. Bây giờ mình sẽ làm cho các bạn để các bạn có thể thực hành và áp dụng được cho công việc của mình nha các bạn. Bây giờ mình trên tay mình đây là cái vật liệu của nó là nhôm nha các bạn. Đó, ví dụ như để mình bắn những cái IV cho những cái mặt nhôm như thế này các bạn, nếu mà các bạn sử dụng cái mũi khoan nhiều khi rất là bực mình nha các bạn. Tại vì cái mũi khoan có thể là nó không vừa cái IV của mình thì nếu mà các bạn có sử dụng một cái mũi khoan tháp như thế này các bạn sẽ tiết kiệm được rất là nhiều thời gian luôn. Mình sẽ sử dụng cái mũi khoan, mũi bắn vít trước nha các bạn. Các bạn có thể sử dụng luôn cả cái bắn vít như thế này. Rất là nhiều anh em chia sẻ là sử dụng cái mũi bắn vít để mình bắn cho IV, nhưng mà nhiều khi bắn vít vô thì nó có lỗ nhưng mà nó không vừa cái IV này, các bạn bắn cũng rất là khó khăn, bực bội các bạn. Đây là mình sử dụng cái các bạn để ở chế độ khoan nha. Mình sử dụng mũi khoan này, mũi khoan 4 nha các bạn. Đó, thì như cái trường hợp này như trường hợp này các bạn thấy là nếu mà mình cứ mỗi một lần mình thay một cái loại IV khác thì có thể nó không vừa, như loại này nó vừa này các bạn. Nhưng nếu mà mình có một cái mũi bắn IV lớn hơn như mũi này thì lại không vừa, lại phải thay cái đầu khoan khác các bạn. Như thế thì rất là mất thời gian luôn. Đó. Thì như trường hợp mà các bạn sử dụng cái cách này thì các bạn sẽ không cần phải thay mũi khoan, và các bạn sử dụng cùng trên một cái mũi khoan này luôn nha các bạn. Các bạn có thể vừa khoan lỗ IV, các bạn khoan rất là nhiều thứ đa năng ở trong một cái mũi như thế này. Bây giờ để mình ở đây trên tay mình có hai loại IV khác nhau mình sẽ sử dụng cùng một mũi này, nhưng mà đều cho mục đích được hai lỗ luôn nha các bạn. Ví dụ ở đây đó, thì ở trường hợp này nha, các bạn thấy cái lỗ khoan nó rất là đẹp. Đây các bạn thấy này, cái lỗ rất là đẹp luôn. Ở đây nếu như trường hợp nó nhỏ hơn mình có thể cong ra tí xíu nha các bạn, và các bạn vừa cái IV này. Đó, các bạn vừa cái IV này là vừa. Nhưng trường hợp các bạn muốn bự hơn, các bạn không cần phải thay. Đó, mình sẽ cho xuống này. Đó, vừa luôn cái IV này nha các bạn. Đó, rất là hay luôn. Và
chỉ trong cùng một cái mũi thôi nha các bạn. Đó. Các bạn thấy này, cùng trên một cái mũi ha, mình có thể sử dụng rất là nhiều việc. Tương tự như vậy ha. Nếu như các bạn để khoan một cái lỗ, ví dụ như đây là đường kính 13 nha các bạn. Các bạn phải sử dụng một cái mũi khoan 13 như thế này ha. Các bạn khoan thì cái lỗ không bao giờ nó đẹp bằng các bạn sử dụng cái đầu khoan tháp này như thế này. Ở đây các bạn có thể đánh dấu lên cái mức 12 ha. Ở đây nó có số hết này các bạn. Có nhiều loại mũi khoan tháp thì các bạn cần cái đường kính nào thì các bạn nhìn vào thông số này và các bạn lấy băng keo để đánh dấu nó nha các bạn. Ví dụ ở đây mình cần cái lỗ 13 cho nó vừa như thế này. Rất là đơn giản luôn nha các bạn. Đó, mình để cái mức 13 nha các bạn. Cái lỗ của nó rất là tròn đẹp luôn, vừa vặn luôn ha. Nếu như chưa vừa thì các bạn vẫn có thể gioa lên này. Đó, như thế này này, tròn đẹp vừa, và các bạn bắt rất là vừa luôn. Trong khi đó nếu mà các bạn sử dụng cái mũi 13 như thế này, các bạn sẽ khó làm hơn nha các bạn. Các bạn sẽ khó làm hơn ha. Đó, cái độ bén nó cũng không bằng nha các bạn. Độ bén nó cũng kém hơn. Đôi khi ha, các bạn phải làm dấu trước ha, các bạn khoan mới được nha các bạn. Ok. Ủa, có cái súng ngắn này đi. Có. Súng dài nè anh. Không, cái súng ngắn của em mắt bót à. Không có đúng không? Em mang lấy cái đó mở ra này. Ở trường hợp cứng như thế này các bạn phải ngoác này, phải xoay này các kiểu này. Đó, các bạn phải xoay lắc các kiểu này. Thì mới bắt vừa được cái lỗ này nha các bạn. Đó, rất là bực bội luôn. Trong khi đó các bạn có thể cơ động, các bạn sử dụng được cái mũi này rất là hiệu quả luôn, và các bạn làm việc rất là nhanh chóng nữa các bạn. Nhất là sử dụng trên vật liệu nhôm hoặc là mềm. Đây, các bạn nhất là trên cái vật liệu mà nó mềm như nhựa hoặc là những cái thứ khác á, các bạn thấy nó hiệu quả hơn luôn nha. Đó, đó, cần to hơn. Đó, nó tròn nó đẹp. Nhưng nếu mà các bạn sử dụng cái mũi này ở trên vật liệu mềm thì nó sẽ không thẳng đẹp bằng nha các bạn. Đó, cái hình không bao giờ mà nó tròn đẹp được ha. Rất là hay trên những cái vật liệu mà nhựa như thế này, các bạn muốn khoanh tròn ha, nó rất là hiệu quả luôn nha các bạn, rất là đẹp luôn. Đó, trong khi đó các bạn sử dụng cái mũi này thì không hiệu quả bằng nha các bạn, và làm lâu hơn. Rồi, hôm nay mình chia sẻ cái mẹo về sử dụng mũi khoan tháp và những tác dụng của nó. Các bạn thấy hay thì hãy đăng ký và like cũng như chia sẻ video cho nhiều người biết nhé. Mình xin chúc các bạn thành công. Mình chào tạm biệt các bạn nha.